Chào các bạn, hôm nay chúng ta sẽ học nói tiếng Anh về các loài vật dưới biển phổ biến nhất hiện nay. Con cá hề. Clownfish. Clownfish. Con cua biển. Sea crab. Sea crab. Con cá mập. Shark. Shark. Con tôm hùm. Lobster. Lobster. Con cá voi. Whale. Whale. Con mực. Squid. Squid. Con cá heo. Dolphin. Dolphin. Con bạch tuộc. Octopus. Octopus. Con cá ngừ. Tuna. Tuna. Con cá ngựa. Seahorse. Seahorse. Sao biển. Sea star. Sea star. Con cá đuối. Stingray. Stingray. Con rùa biển. Sea turtle. Sea turtle. Con sứa. Jellyfish. Jellyfish. San hô. Coral. Coral. Bài học đến đây là hết rồi. Các bạn hãy like và đăng ký ủng hộ kênh nha.